Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới, giai thoại về Lê Quý Đôn. Trong kho tàng lịch sử Việt Nam, thế kỷ 18 ghi dấu một nhân vật được coi là túi khôn của thời đại, Lê Quý Đôn. Sinh năm 1726 ở làng Diên Hà, xứ Sơn Nam, ông nổi tiếng ngay từ thuở thiếu thời với trí nhớ khác thường, đọc một lần là thuộc, nghe một lần là nhớ. Người đương thời truyền tụng thiên hạ vô tri vấn bảng đôn, thiên hạ có điều gì không biết, cứ hỏi Lê Quý Đôn. Tên tuổi ấy vừa gắn với danh hiệu tam nguyên hiển hách, vừa rực sáng trong những giai thoại lẫy lừng, khiến hậu thế không khỏi trầm trồ. Ông có tư chất khác đời, thông minh hơn người mà giữ tính nết thuần hậu, lại chăm học không biết mỏi. Tuy đỗ đạt vinh hiển, tay vẫn không rời quyển sách. Bình sinh làm sách rất nhiều, bàn về kinh sử thì sâu sắc, rộng rãi, mà nói về điển cố thì đầy đủ rõ ràng. Cái sở trường của ông vượt hơn cả, nổi tiếng trên đời. Có lẽ nhận xét trên của nhà sử học Phan Huy Chú ở thế kỷ 19 đã thể hiện một cách khái quát mà đầy đủ về nhà bác học Lê Quý Đôn. Cha ông là tiến sĩ Lê Trọng Thứ, mẹ là con gái tiến sĩ Trương Minh Lượng, một gia đình nho học danh giá. Trong không khí ấy, cậu bé Lê Quý Đôn lớn lên giữa tiếng đọc sách đêm ngày. Người ta kể, mới 5 tuổi ông đã đọc được kinh thi, 12 tuổi thông suốt bách gia chư tử. Từ làng quê Thái Bình, tiếng đồn thần đồng xảo vang khắp Sơn Nam. Khách khứa đến thăm quan Thượng Lê thường tò mò hỏi thử cậu bé, và nhiều giai thoại bất hủ đã ra đời từ những lần thử tài ấy. Tương truyền thuở nhỏ, một hôm cậu bé Đôn cởi chuồng đi tắm với các bạn. Có một vị quan thượng thư đồng liêu với cha Đôn là ông Lê Trọng Thứ tới thăm, hỏi đường đến nhà. Cậu liền đứng dạng chân và giang tay ra bảo quan thượng: nếu ông biết được cháu đang ra dấu chữ gì, cháu sẽ chỉ nhà cho ông. Quan thượng cũng tha thứ cho sự nghịch ngợm của tuổi trẻ nên bỏ đi. Cậu cười ầm lên và bảo với các bạn: ông ấy làm quan to mà không biết chữ các bạn ơi. Quan thượng bực mình quay lại nói: trẻ con đừng hỗn láo, mày mới học lòm được chữ đại mà đã dám đi trêu chọc người rồi. Thằng bé cười rộ lên rồi nói: là chữ Thái, có thế mà không biết. Sau đó, khi quan thượng vào nhà ông Lê Trọng Thứ mới biết cậu bé ấy là con của bạn mình. Ông kể lại câu chuyện dọc đường. Lê Trọng Thứ gọi con ra trách mắng và đánh đòn. Quan thượng thấy ông thông minh nên đã xin tha cho ông, với điều kiện phải ứng khẩu một bài thơ tạ tội. Cậu xin quan thượng ra đầu đề. Quan thượng nói: phụ thân cậu đã bảo cậu rắn đầu rắn cổ, cậu cứ lấy đó làm đề bài. Lê Quý Đôn ngẫm nghĩ một chốc rồi đọc: chẳng phải liêu điêu vẫn giống nhà, rắn đầu biếng học quyết không thà, thẹn đèn hồ lửa đau lòng mẹ, nay thét mai gầm rát cổ trà. Giáo mép chỉ quen tuồng lếu láo, lăn lưng chẳng khỏi vết roi ra. Từ nay châu lỗ xin siêng học, kẻo hổ mang danh tiếng thế gia. Đề bài là do quan thượng đặt ra, ý nói cậu bé cứng đầu, lười học. Vậy mà Lê Quý Đôn đã tài tình sử dụng từ rắn để ghép vào trong nội dung các câu thơ của mình. Mà cả bài thơ lại đựng ý tứ nguyện cố gắng học hành, tạo lập công danh. Quan thượng khi đó đã hết sức thán phục: giỏi quá, quả là thần đồng. Nhà Lê Quý Đôn ở gần ngã ba sông Hồng và sông Trà Lý. Một hôm, một vị quan bên Liêu Xá đến thăm ông Lê Trọng Thứ. Vị quan có nghe tiếng cậu bé con quan thượng Lê rất hay chữ, muốn trực tiếp thử tài. Nể tình, ông Lê Trọng Thứ cho gọi Lê Quý Đôn tới. Khoanh tay, kính cẩn chào khách xong, Lê Quý Đôn đứng nép bên cha, chờ đợi. Ông khách nói: nhà cháu gần ngã ba sông, vậy ta ra vế đối là Tam Xuyên. Vế đối mới nghe tưởng giản dị mà lại thực sự hóc búa.
Chữ tam có 3 nét sổ ngang, nhưng khi dựng lên thành 3 nét sổ đứng, thế là thành chữ xuyên. Mà tam xuyên có nghĩa là 3 con sông, đúng vào bối cảnh gần nhà Lê Quý Đôn. Cậu bé chưa đáp ngay mà cứ trân trân nhìn ông khách có mang cặp kính. Ông khách đang rất vui và đắc ý vì tìm được vế đối rất hiểm. Thấy Lê Quý Đôn chưa đối được, ông khách hỏi: "Sao, có đối được không, cháu bé?" Lê Quý Đôn lễ phép thưa: "Dạ, cháu xin đối là tứ mục." Chữ đối lại quả rất chuẩn. Chữ tứ gồm khung vuông bên ngoài và 2 nét sổ đứng bên trong. Khi viết quay dọc lại, gồm khung vuông bên ngoài và 2 nét ngang bên trong, lại thành chữ mục. Mà tứ mục lại có nghĩa 4 con mắt, chỉ việc ông khách đang đeo kính. Ông khách chỉ còn biết thốt lên: "Tuyệt vời! Thằng bé này về sau văn chương sẽ lẫy lừng đấy." Những câu chuyện tuổi thơ ấy không chỉ để cười vui mà còn minh chứng cho trí tuệ xuất thần của Lê Quý Đôn, mở đường cho một dự báo về sự nghiệp khoa bảng rực rỡ. Năm 1743, khi mới 18 tuổi, Lê Quý Đôn bước vào trường thi hương. Giữa hàng trăm sĩ tử, ông xuất sắc giành ngôi giải nguyên. Vinh quang ấy chưa dừng ở đó. Sau nhiều lần lận đận, đến khoa Nhâm Thân 1752, ông đỗ hội nguyên rồi bước thẳng vào thi đỉnh. Lại giành ngôi đầu bảng nhãn. Do khoa ấy không lấy trạng nguyên, nên kể như cả 3 kỳ hương, hội đỉnh, ông đều đứng đầu. Từ đây, tên tuổi Tam Nguyên Lê Quý Đôn chính thức đi vào lịch sử khoa cử. Hiếm ai trong lịch sử Việt Nam đạt được danh hiệu Tam Nguyên. Nó không chỉ là đỉnh cao khoa bảng mà còn khẳng định trí tuệ vượt bậc, sự kiên trì và bản lĩnh. Người đương thời khuyên nhau: con hơn cha là nhà có phúc, nước có người Tam Nguyên là trời ban điềm lành. Quý Đôn không chỉ làm rạng danh gia đình mà còn trở thành niềm tự hào của xứ Sơn Nam. Từ một cậu bé gắn với những giai thoại, giờ đây ông chính thức bước vào hàng ngũ bậc đại khoa của triều đình. Sau khi đỗ đạt, Lê Quý Đôn được bổ làm thị thư viện Hàn Lâm, tham gia biên soạn quốc sử. Nhưng vinh quang không chỉ gói gọn trong triều. Năm 1759, ông được cử đi sứ nhà Thanh báo tang. Khi sang Trung Hoa, sứ đoàn ta bị gọi miệt thị là di quan, di mục, quan lại man dợ. Bất bình, Quý Đôn viết thư phản đối Tổng đốc Quảng Châu. Văn từ chặt chẽ, lý lẽ sắc bén khiến Thanh triều buộc phải bỏ cách gọi ấy và thừa nhận đoàn sứ An Nam. Đó là chiến thắng không cần gươm giáo mà bằng trí tuệ và lòng tự tôn. Theo một giai thoại khác thì Lê Quý Đôn còn giúp triều đình trong một lần đón sứ thần nhà Thành. Lúc bấy giờ nhiều quan lại lạm quyền bất chấp pháp luật. Lê Quý Đôn dâng sớ xin thiết lập pháp chế nghiêm minh, nhưng Chúa không nghe. Lê Quý Đôn bèn xin được nghỉ hưu ở nhà, không làm quan nữa. Nhằm lúc sứ thần nhà Thanh đến nước ta, nhưng khi đến cổng cung điện thì dừng lại không chịu vào. Chúa Trịnh cùng các quan chờ mãi không thấy đâu. Một lúc lâu sau, chỉ thấy có người mang vào tấm vải của sứ thần với cái dấu có chữ rất kỳ lạ. Nhìn vừa giống chữ xe, nhưng cũng giống chữ đông. Cả bá quan văn võ đều nhốn nháo bàn luận, nhưng rốt cuộc không ai biết chữ gì, cũng chẳng biết sứ thần muốn gì. Triều đình đành phải tìm đến Lê Quý Đôn nhờ giúp. Ông suy nghĩ một lát, liền bảo về đưa cho sứ thần áo cầu, là loại áo làm bằng da dành cho quan lại quý tộc, thì tự khắc sứ thần sẽ vào. Quả nhiên, khi nhận được áo thì đoàn sứ nhà Thanh mới chịu vào cổng. Sau khi tiếp sứ thần rồi, Chúa gặng hỏi, Lê Quý Đôn mới nói rằng chữ mà sứ thần đưa vào không rõ chữ xa, cũng không ra chữ đông, nghĩa là phỉ sa bất đông. Mà trong kinh thi có câu,
hồ cừu mông nhung, phỉ sa bất đông, nghĩa là vì áo hồ cừu rách dưới, chứ chẳng phải không có xe mà không sang phía đông. Sứ nhà Thanh mượn câu này để hàm ý rằng mình không có áo đại lễ nên không vào. Chính nhờ thông tỏ hơn người mà Lê Quý Đôn hiểu được dụng ý sứ thần nhà Thanh. Sứ thần nghe xong, kính cẩn đứng dậy, vái lại 4 lần. Câu chuyện phỉ sa bất đông đã làm triều đình xôn xao. Người ta khen sứ Thanh ra đề tài tình một phần, thì càng khen Lê Quý Đôn giải đáp trăm phần. Đó không chỉ là trí thông minh ngôn từ, mà còn là sự thấu hiểu phép băng giao, nắm bắt tâm lý đối phương, biến tình huống căng thẳng thành mối hỏa hiếu. Những giai thoại như thế khiến tên tuổi ông vượt ra khỏi Đại Việt, được nho sĩ phương Bắc kính phục, ca tụng như một bậc học giả hiếm có. Dù bận quan trường, Lê Quý Đôn chưa bao giờ rời sách. Ông viết nhiều, đọc nhiều, để lại cả một gia tài đồ sộ. Quần thư khảo biện, Đại Việt thông sử, Phủ biên tạp lục, Kiến văn tiểu lục, Toàn Việt thi lục và đặc biệt Vân đài loại ngữ, một bách khoa thư hiếm hoi của thời phong kiến. Người đời đếm được, riêng Vân đài loại ngữ đã trích dẫn từ 557 cuốn sách khác nhau. Đọc ông, ta như nghe dòng chảy tri thức từ đông sang tây, từ cổ chí kim dồn tụ vào một ngọn bút. Nhưng điều làm hậu thế nhớ nhất không chỉ là kiến thức, kho tàng sách của ông, mà còn là tấm lòng nhân nghĩa đối với dân. Khi đi kiểm duyệt hộ khẩu ở Thanh Hóa, ông thấy dân nghèo khổ, liền xin giảm bớt thuế thổ sản, thủy sản, thuế thân. Đó không phải việc nhỏ. Trong bối cảnh triều chính rối ren, lời can gián của một bậc đại thần là sự an ủi lớn với lê dân. Người ta kính ông không chỉ vì trí tuệ, mà còn vì tấm lòng. Cuối đời, sau nhiều năm phụng sự, Lê Quý Đôn lâm bệnh. Ông mất ngày 11 tháng 6, năm 1784, hưởng dương 58 tuổi. Triều đình thương tiếc, chúa Trịnh Tông xin vua Lê Hiển Tông cho bãi triều 3 ngày, truy tặng ông chức thượng thư bộ công. Người dân quê hương thì thắp nhang tưởng nhớ, gọi ông là túi khôn của đất nước. Sự ra đi ấy khép lại một đời, nhưng mở ra một di sản tri thức còn sống mãi. Nhìn lại, Lê Quý Đôn vừa là thần đồng với những giai thoại làm nức lòng hậu thế, vừa là tam nguyên hiển hách của khoa cử, vừa là sứ thần mưu lược, lại là nhà bác học bách khoa. Ông sống trong thời Lê Trịnh nhiều biến động, nhưng vẫn để lại những dấu ấn bất tử. Người ta nhớ đến ông không chỉ như một vị quan, mà như hiện thân của trí tuệ Việt Nam. Trong dòng chảy lịch sử, nhiều giai thoại về ông đã được thêu dệt thêm, nhưng chính sự hòa quyện giữa sự thật và truyền thuyết ấy đã tạo nên sức hút đặc biệt. Người nghe không chỉ học được tri thức, mà còn được khích lệ về tinh thần ham học, về trí tuệ ứng biến. Đó là lý do vì sao hàng trăm năm sau, tên tuổi Lê Quý Đôn vẫn còn vang vọng trong lời ru, câu hát, tên trường, tên phố khắp cả nước. Tên ông cũng được đặt nhiều nhất cho tên các trường trung học phổ thông chuyên ở nước ta. Câu chuyện về ông khép lại bằng một niềm tin tri thức là sức mạnh, trí tuệ là vũ khí, và lòng tự tôn dân tộc chính là nền móng cho mọi thế hệ. Lê Quý Đôn từ cậu bé thần đồng bên ngã ba sông đến tam nguyên lẫy lừng, được xưng tụng là túi khôn của thời đại, đã để lại cho chúng ta không chỉ sách vở mà cả một tinh thần cao cả, học không mỏi, sống không hổ thẹn, để đời sau còn ngẩng cao đầu tự hào. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!